Chung cư hiện nay là lựa chọn của rất nhiều gia chủ cho chốn an cư của gia đình mình. Tuy nhiên, không phải lúc nào thiết kế căn hộ của các chủ đầu tư cũng hoàn toàn phù hợp với nhu cầu của khách hàng. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng MC Thu Trang và kiến trúc sư Phạm Duy tới thăm một căn hộ chung cư tại đường Nguyễn Chánh, nơi mà anh Duy đã có những ý tưởng mới, sửa đổi một chút so với thiết kế ban đầu của chủ đầu tư như mong muốn của gia chủ. Và các bạn thân mến, xin mời quý vị hãy cùng với Thu Trang tới với một căn hộ chung cư khác rộng 135 m² nằm trên tòa nhà chung cư của trục đường Nguyễn Chánh. Và đồng hành với chúng ta ngày hôm nay vẫn là kiến trúc sư Phạm Duy đến từ công ty nội thất và kiến trúc New Space. Xin mời quý vị hãy cùng theo chân Thu Trang nhé. Chào Trang. Rất vui được gặp lại anh ạ. Ngày hôm nay thì anh Duy sẽ đem tới cho chương trình giải pháp không gian gì ạ? Vâng, hiện nay trong các căn hộ chung cư thì kể cả chung cư cao cấp thì có rất nhiều căn hộ rơi vào tình trạng là có một phòng bị đóng kín, hoàn toàn không có gió và ánh sáng tự nhiên. Thì để xử lý cho cái tình trạng đấy thì hôm nay mình xin đưa ra một cái giải pháp mà mình hay sử dụng. Đấy là thay bức tường gạch bằng vách kính cửa lùa. Đây là vách kính cửa lùa trượt. Trước đây thì nó là một bức tường xây bằng gạch, nhưng bên mình đã thay bằng vách kính cửa lùa. Và đây, khi mà mình kéo vách kính ra thì đây lại là một cái không gian liên thông rất là thoáng. Nếu như mình đóng vách kính này vào thì liệu căn phòng này nó có quá bí không ạ? Đúng rồi, Trang nhận xét rất là tinh ý. Khi mà mình đã đóng cái vách kính này vào thì đây trở thành một căn phòng khép kín. Và khi đó thì để xử lý những tình trạng bí căn phòng thì đây chính là cái cửa gió được cấp gió tự nhiên. Nó nối ra ban công bên ngoài và nó hút toàn bộ cái không khí tươi ở bên ngoài, nó sẽ thổi vào trong phòng này. Và như vậy căn phòng cũng có khí tươi. Và khi mà kéo vách kính ra thì lại hoàn toàn có ánh sáng, nó trải dài đến tận cuối phòng. Và em thấy đúng cũng là một giải pháp là tự nhiên có một cái không gian khác nữa trong căn nhà và lại không ảnh hưởng lắm đến không gian chung. Anh có thể giới thiệu cho em một số không gian khác nữa không? Vâng, mời Trang. Đây là mình đang đứng ở không gian sảnh của ngôi nhà. Thì thay bằng cái giải pháp là mình lát sàn gỗ tràn ra đến tận cửa, thì mình thay cái sàn gỗ đấy bằng sàn lát gạch giả đá. Nó tạo cho ngôi nhà khi ấn tượng khi mà mới bước vào nó rất là sang trọng và sạch sẽ. Và toàn bộ giày dép khi mà khách cứa vào mình hoàn toàn có thể lùa xuống gầm của cái tủ giày treo hẫng này, và nó tạo cho cái sạch rất là gọn gàng, không bị bừa bộn bởi giày dép. Quả nhiên như anh nói thì ấn tượng đầu tiên khi em bước vào căn hộ này đúng là cái mặt sảnh này nó khác biệt so với cả các cái căn hộ khác mà khi mà sàn gỗ trải dài. Ngay bên cạnh đây là khu bếp thì em có thấy là cái vách kính nó lấp vào đằng sau tường này, để em cũng không biết là nó có tác dụng gì hả anh Duy? Vâng, đúng rồi. Khi mà mình nấu nướng những cái món mà nó có mùi quá mà gây ra sự khó chịu cho khách thì mình có thể đóng cái vách kính này vào. Nó vẫn rất là thoáng nhưng mà lại ngăn được hoàn toàn mùi. Và khi nào mà bạn muốn, khi nào mà bếp nó không sử dụng, mình mở ra cái không gian nó lại liên thông và gió trong căn phòng vẫn được đảm bảo. Em vào tham quan khu bếp một chút. Em mời bạn. Vâng, giới thiệu với Trang, đây là phòng ngủ của hai chị em. Phòng ngủ của hai chị em với tông màu chủ đạo là màu xanh, rất là mát mắt, nhưng mà em nghĩ con gái mà thích màu xanh thì hẳn là một cô bé khá là cá tính. Vâng. Em cũng thấy đồ nội thất thì cũng rất là có sự liên hoàn với nhau, từ tủ sát với cửa sổ liên hoàn với cả khu góc học tập. Em thấy nó rất là hiện đại và chung nó rất là gọn gàng. Như anh vừa nói đến là phòng ngủ của hai chị em gái thì ở đây em mới thấy có một góc học tập. Vâng. Thì ngoài kia là một góc học tập nữa cho cô em. Để xử lý cái việc là hai chị em này thì một cô chị thích màu xanh và cô em lại thích màu tím. Ồ, vậy ạ. Vâng, thế em thử phía ra phía ngoài xem. Vâng,
thực sự là thú thật là khi mà bước vào căn phòng đầu tiên thì em nhìn cái góc bên này thì em cũng nghĩ là phía không gian kia sẽ là toàn màu tím cơ. Em cũng hơi thắc mắc với cái không gian có điểm tím ở phía này, và quả nhiên đó là một góc học tập mà anh đã thiết kế để tạo một không gian riêng cho cô em gái đúng với sở thích của cô ấy là màu tím, đúng không ạ? Vâng, đúng rồi. Và bản thân hai chị em cũng vẫn có một không gian sinh hoạt chung, đó là phía trong phòng ngủ, nhưng mà góc học tập thì khá là riêng biệt và thể hiện cá tính của mỗi bạn nhỏ. Và quả là rất là thú vị ạ. Vâng anh Duy, chúng ta đang đứng ở căn phòng ngủ master, căn phòng lớn nhất của căn hộ này. Và em có thấy cái màu sắc của cái căn phòng này nó cũng có sự khác biệt đối với cả các căn phòng khác. Anh có thể nói kỹ hơn để anh được biết được không ạ? Vâng, thì như lúc nãy là mình cũng dẫn Trang đi những cái không gian khác. Thì trong đấy có phòng bếp mà màu trắng, rồi đến phòng ngủ của hai cô bé gái thì cũng rất là màu sắc và trẻ con. Thì đến đây là cái không gian phòng ngủ master. Nó dành cho hai vợ chồng và tông màu chủ đạo nó là tông màu trầm. Từ sàn gỗ cho đến đồ nội thất cho đến giấy dán tường, toàn bộ là tông màu trầm. Thì nó tạo ra cảm giác rất là sang trọng cho căn phòng. Ngoài ra cái điểm hay nhất của căn phòng này đó chính là cái view rất là rộng và đẹp. Hẳn là khi mà ban đêm buông xuống thì có thể mở toàn bộ phía màn cửa ra và mình có thể view về phía tây thành phố trải dài. Đúng là một cái view rất là đẹp của một cái căn hộ như là khách sạn 5 sao, đúng không ạ? Vâng, chính xác. Đúng rồi. Có khi chúng ta sẽ quay lại phòng khách ạ? Vâng, mời Trang. Xin được cảm ơn anh Duy đã dành thời gian để gặp gỡ và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn Trang. Hy vọng được gặp lại Trang một dịp tới để mình chia sẻ giải pháp của những không gian khác. Vâng ạ. Kính thưa quý vị, như vậy là trong chương trình ngày hôm nay, kiến trúc sư Phạm Duy đã đem tới cho ta những giải pháp về mặt không gian tuy nhỏ nhưng vô cùng tiện lợi và tiện ích, đem lại một không gian sống hài hòa cho gia chủ. Và trong chương trình tiếp theo, hy vọng chúng tôi sẽ đem tới cho quý vị những giải pháp khác. Xin chào và hẹn gặp lại.